Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ấn Độ, Ai Cập và Indonesia là những điểm đến mơ ước của dân du lịch, nhưng đồng thời cũng khiến nhiều người e dè. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được cảnh báo về mức độ an toàn dành cho du khách khi ghé thăm do tình hình chính trị bất ổn cùng các tư tưởng về tôn giáo, nhưng Ấn Độ, Ai Cập và Indonesia vẫn là điểm đến được nhiều người muốn khám phá bởi những đặc sắc về văn hóa và lịch sử riêng biệt. Nạn bạo hành tình dục du khách nữ ở Ấn Độ. Ấn Độ là một trong những quốc gia hấp dẫn nhất thế giới về văn hóa và tôn giáo, nơi người thích du lịch khám phá không thể bỏ qua. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì vậy, hàng năm có hàng triệu khách du lịch trên thế giới đến với quốc gia này để khám phá hành trình văn hóa song hành hay đến với miền đất Phật tâm linh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dẫu vậy, Ấn Độ là quốc gia được cảnh báo về mức độ kém an toàn dành cho nữ giới, nhất là khi quốc gia này rất nặng nề và khác biệt trong văn hóa tôn giáo cùng các kỳ thị trọng nam khinh nữ. Số du khách nữ đến Ấn Độ được cảnh báo về nạn quấy rối và bạo lực trên đường phố hoặc sự nguy hiểm khi đi lại ban đêm tại các điểm hẻo lánh, dễ làm mồi cho kẻ xấu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù các cảnh báo và các cuộc tấn công vẫn diễn ra, số lượng du khách nữ đến với Ấn Độ không hề suy giảm. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các khách du lịch đến Ấn Độ đã chọn cách đi theo đám đông, ăn mặc kín đáo, đi với nhóm có nam giới, không đi đêm, sử dụng các phương tiện công cộng dành cho khách du lịch. Nạn đánh bom khủng bố ở Ai Cập. Tương tự Ấn Độ, Ai Cập là một trong những điểm đến hấp dẫn nhiều năm qua. Phải tận mắt chứng kiến những kim tự tháp khổng lồ, những hầm mộ pharaoh cùng vô số các đền đài, bạn mới thấy được sự vĩ đại của Ai Cập. Việc mắt thấy tay sờ Ai Cập là điều ao ước của bất cứ tín đồ du lịch nào trên thế giới. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng Ai Cập lại ẩn chứa nỗi lo lắng tiềm tàng về một nền chính trị không ổn định với các cuộc tấn công xảy ra nhằm vào du khách nước ngoài. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Việc làm này đã ảnh hưởng nhiều đến hình ảnh du lịch Ai Cập nhưng vẫn khiến số lượng du khách không suy giảm nhiều vì tâm lý không đi nhanh. Các di sản sẽ sớm biến mất do nội chiến. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để đảm bảo an toàn cho du khách Việt Nam khi tới Ai Cập, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế cân nhắc việc tổ chức các tour. Đồng thời, Tổng cục cũng yêu cầu các công ty du lịch cần cung cấp danh sách đoàn khách, đầu mối liên hệ, lộ trình tham quan cho Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập để được hỗ trợ trong trường hợp cần thiết. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Việc này nhằm đảm bảo an toàn cho du khách Việt Nam trong trường hợp xảy ra các vụ đánh bom tại những khu du lịch nổi tiếng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thiên tai, sóng thần, núi lửa và bất ổn chính trị ở Indonesia nằm cùng Việt Nam trong cộng đồng ASEAN. Indonesia có lợi thế hơn các quốc gia khác khi không phải làm thủ tục visa, đồng thời có rất nhiều điểm tham quan nổi tiếng chứa các nét văn hóa, lịch sử và thiên nhiên tươi đẹp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một trong những điểm đến yêu thích nhất chính là đảo Bali và vùng Yogyakarta với di sản văn hóa thế giới đền Borobudur. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, với nền địa chất không ổn định, Indonesia lại luôn trong tình trạng cảnh báo về sóng thần và núi lửa cùng các dư chấn bất ngờ có thể xảy ra. Người dân sống ven biển tại khu vực quanh ngọn núi lửa được yêu cầu tránh xa các bãi biển cho đến khi nào nó còn hoạt động. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các cảnh báo về thiên tai dù đã được phát đi nhưng vẫn gây nhiều thiệt hại về người và của cho quốc gia này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Tự bảo vệ bản thân, hạn chế tới gần những khu vực đã được cảnh báo nguy hiểm. Mua bảo hiểm để đề phòng những trường hợp xấu nhất xảy ra là các cách để bạn hạn chế được những rủi ro. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bài và ảnh